Good morning, the most respected Apothican, and I'm very thank you, Cang, the temple, or all the you member and participants here. Welcome. I'm very happy we have Twitter. I'll share it be about we Tibetan tradition of Buddhism and Zen and the Mahamudra, Dzogchen about mainly meditation, subject to the meditation. So I will share whatever I learned, some brief here this morning. Kính thưa đại chúng, Đại lão Hòa thượng Truy Cung Jamgon Chetson Rinpoche gửi lời chào mừng đến Hòa thượng chủ trì Thích Chí Trơn cùng toàn thể tăng thân tại tu viện Khánh An. Ngài nói rằng Ngài vô cùng hoan hỷ và biết ơn là đã có cái nhân duyên tốt lành này để đến tu viện. Và cũng xin chào mừng tất cả mọi người trong đại chúng đã đến đây ngày hôm nay. Ngài vô cùng hoan hỷ, ngày hôm nay Ngài sẽ có duyên lành để chia sẻ với chúng ta về truyền thống thiền trong Kim Cang Thừa. Nói chung về các pháp môn tu tập của Kim Cang Thừa như là Đại Thủ Ấn, Đại Viên Mãn cùng các pháp thiền tập khác. Và Ngài nói rằng bất kỳ điều gì mà tôi đã từng được học hỏi trước đây thì tôi cũng sẽ cố gắng chia sẻ với tất cả quý vị. Buddha, the purpose is that my teacher will be future and go to develop the North in the future. And then after 500 years, 7th century, the Mahayana started. Also then Northern traditional Buddhism to North India, to China, Japan, Korea, so on. And then the 7th century they started to Tibet. That is the time is the Tibetan king Chesong Dezen. So he invited the Guru Pema Sambhava from India and they first established the Buddhism. The exact time that the king Chesong Dezen, 20 years old, and then he called all the queens, ministers, and then you promise to practice Buddhism. And then the temple built in the Samya monastery, and they put in some pillar, stone pillar. They're all signed by queens, ministers, all the important capital ministers. From we have to give up the tradition earlier, the born religion. Born religion looks like shamanism, but it's also that time shamanism. You cannot say shamanism. They also have philosophies, but the latest born religions. So give up. Then the all signed by documents and also put in the stone pillar, and since then Buddhism is ready, rooted in Tibetan. Of course, before several hundred years, they tried to Buddhism come and the struggle between the born religions. But that is Chesong Dezen time. I think the 762. Since then, the Buddhism is widely rooted, started in Tibet. Thưa Ngài nói rằng Đức Phật là thầy của tôi và cũng là thầy của quý vị, và giáo lý của Đức Phật đã lan tỏa từ trung tâm điểm đến phía đầu tiên là đến phía Nam Ấn Độ, và sau đó qua đến thế kỷ thứ 7 thì Đại Thừa đã phát triển. Sau khi mà Đại Thừa phát triển thì Đại Thừa lan tỏa đến phía Bắc của Ấn Độ, lan tỏa qua Trung Quốc, Việt Nam, Ấn Độ, Nhật Bản, Trung Quốc, Việt Nam, Nhật Bản và Triều Tiên. Và cũng vào thế kỷ thứ 7 thì Đạo Phật đã lan tỏa đến nước Tây Tạng. Vào thời điểm đó tại xứ sở Tây Tạng, nhà vua tên là Chesong Dezen, Ngài đã thỉnh cầu Đức Liên Hoa Xanh đến ban giáo pháp của Đức Phật tại Tây Tạng.
Vào lúc đó, Ngài chỉ khoảng hơn 30 tuổi, Ngài đã kêu gọi tất cả các vị đại thần cùng mẫu hậu của Ngài phải hứa nguyện rằng từ nay trở đi phải thực hành giáo pháp của Đức Phật. Ngài đã cho xây dựng tu viện đầu tiên tại Tây Tạng là tu viện Samye. Ở tại tu viện này có dựng một cây cột rất lớn. Trên cây cột này, Ngài đã yêu cầu mẫu hậu và các vị đại thần ký tên vào đó, hứa nguyện rằng từ nay trở đi họ sẽ lánh xa đạo Bon, tức là đạo nguyên thủy của Tây Tạng. Đạo này lúc đó dựa vào huyền thuật, không phải là đạo Phật. Ngài yêu cầu mọi người phải hứa nguyện rằng từ nay trở đi sẽ lánh xa đạo Bon và tu tập dựa trên những triết lý của đạo Phật. Ngài yêu cầu mọi người ký tên vào một văn bản và khắc văn bản cùng chữ ký của tất cả mọi người lên trên cây cột này. Từ đó trở đi thì đạo Phật đã mọc rễ ở tại xứ sở Tây Tạng. Xuyên qua vài trăm năm, khi đạo Phật bắt đầu du nhập vào xứ Tây Tạng thì vào thời điểm đó giữa đạo Bon và đạo Phật có những cái sự tranh chấp lẫn nhau. Tuy nhiên vào năm 762, sau khi nhà vua Trison Dechen gửi lời thỉnh cầu Đức Liên Hoa Xanh đến và yêu cầu các đại thần và mẫu hậu của Ngài ký tên hứa nguyện như thế, thì từ đó trở đi đạo Phật đã lan tỏa khắp nơi ở tại Tây Tạng. So that time they invited Guru Bhamasambhava, and he also many medical power. All the Guru deities, they trained, and very smoothly they started Buddhism tradition. At the same time, that time also invited abbot Bodhisattva from Nalanda University from India, and they started other teachers. They started the Buddhism in Tibet. Khi Đức Vua thỉnh mời Đức Liên Hoa Xanh đến Tây Tạng thì Đức Liên Hoa Xanh là một người với sự chứng ngộ sâu dày và có một thần lực vô cùng mạnh mẽ. Ngài đã nhiếp phục toàn bộ chúng quỷ thần ở tại Tây Tạng, và quỷ thần hứa nguyện rằng từ nay trở đi sẽ luôn luôn bảo vệ Phật giáo ở trên đất nước Tây Tạng. Ngoài ra, Ngài cũng đã thỉnh mời rất nhiều vị đại đạo sư từ Đại học viện Nalanda đến Tây Tạng để ban truyền giáo pháp. That time, Trison Desert times Tibetan, the emperor is one of very highly developed at that time, and they also they rule in Central Asia. So then that time they invite the Zen master from Tung Hong, because that time Tung Hong also more than 70 years under Tibetan King Trison Desert's rule. So Trison Desert's mother, he is invited the Zen Mahayana from Tung Hong. So they widely also they separate the Zen teaching. Vào thời điểm của nhà vua Trison Dechen thì Tây Tạng là một vương quốc rất là hào hùng và có một cái sự phát triển vô cùng tốt đẹp, thịnh vượng. Khi đó thì xứ sở Tây Tạng làm bá vương của cả vùng Trung Á. Và vào lúc đó thì có một vị đạo sư Thiền ở tại Trung Quốc. Ngài đã 70 tuổi rồi, nhưng mà mẹ của Đức vua Trison Dechen, Ngài mẫu hậu đã thỉnh cầu các vị đạo sư thuộc truyền phái Thiền từ Trung Quốc đến Tây Tạng để giảng dạy về Thiền tông. 10 years ago, I found it. I collecting a lot of, India, my place. I also built one library, collect all the Buddhas, all kind of the baskets. And then that time also a lot of focus on collecting the Tung Hong documents. That's important. Discovered secret cave in the Tung Hong. So there also we got many Tibetan histories earlier, and also Zen teaching translated in Tibet. So I also these already in the Tibetan. And then the last part is not complete.
So in Taiwan, the Chinese is original. This is the, I think, fifth the Zen teacher. One of the students called Jing Jue. Jing Jue, he collected the essence of all the first the Zen teacher up to the sixth Zen teacher. They collected all the essence teaching. Also the Buddha Dhamma's teacher, the Unabhadra, his teaching also included there. This usually Chinese Zen, usually they cannot simple. Although he come to first time come to China, but he could not speak Chinese. Then he could not spread Dharma to China. Then he returned back, and later his students, Buddha Dhamma, come then started the Zen. So this text, later part I found in Taiwan. Another, the latest one part they actually found from Japan. Actually, they have one the Tripitaka called Tengta is a Japanese edition. They have completed. So rest of the I also roughly translate from Chinese into Tibet, but not edited yet. Thưa Ngài nói rằng 10 năm trước, khi mà Ngài bắt đầu xây dựng một thư viện Phật giáo ở bên Ấn Độ thì Ngài có thu thập một số các kinh sách thuộc về thiền và các giáo lý trong Tam Tạng kinh điển lưu trữ ở tại thư viện này. Mới đây Ngài đã tìm thấy ra được một bản văn, một số kinh văn về thiền đã được cất giấu từ thời đại Đôn Hoàng, và trong đó có rất là nhiều những câu chuyện về lịch sử cũng như là về truyền thống thiền ở tại Tây Tạng trong quá khứ. Ngài đã cho dịch các bản văn này qua tiếng Tây Tạng. Trước đây có một số bản văn cũng đã được dịch qua tiếng Tây Tạng, nhưng mà cái phần cuối của những bản văn về giáo lý thiền này thì chưa được dịch qua tiếng Tây Tạng, mà chỉ có văn bản bằng tiếng Trung Hoa mà thôi. Cho nên khi Ngài qua đến Đài Loan thì Ngài đã bỏ thời gian ra để chính Ngài chuyển dịch từ tiếng Hoa qua tiếng Tạng phần còn sót lại của bản văn dạy về thiền mà Ngài đã tìm được trong các tài liệu thuộc về thời đại Đôn Hoàng. Ngài nói rằng trong các tài liệu này thì có nhắc đến các giáo lý thuộc về thiền của Ngài Trinh Duệ, và trong đó cũng có các giáo lý của các vị tổ sư của thiền từ đệ nhất tổ cho đến đệ lục tổ vân vân. Tất cả những giáo lý này đã được ghi chép rất rõ ràng trong bản văn này. Vị đạo sư gốc của Bồ Đề Đạt Ma, câu chuyện của Ngài cũng vẫn được ghi lại trong bản văn này. Vị đạo sư gốc của tổ Bồ Đề Đạt Ma khi khởi thủy đã đi qua Trung Quốc, nhưng do bởi Ngài không nói được tiếng Trung Hoa cho nên Ngài đã không thể ban truyền giáo pháp, và lúc đó Ngài mới yêu cầu đệ tử của Ngài là Ngài Bồ Đề Đạt Ma đi qua Trung Quốc để mà truyền giảng giáo lý của Đức Phật, nhất là giáo lý thuộc về thiền. Ngài nói rằng, Đức Chất Sang Rinpoche nói rằng những giáo lý thuộc về thiền đã được một trung tâm ở tại Đài Loan chuyển ngữ và in ấn qua tiếng Trung Quốc, nhưng mà tiếng Trung Hoa, nhưng mà chưa có phát hành bằng tiếng Tạng. Thực sự là bản của tài liệu này đã được tìm thấy ở bên Nhật, gọi là Chanka, và sau khi mà Ngài tìm thấy tài liệu này thì Ngài đã bỏ thời gian chuyển dịch phần còn lại bằng tiếng Hoa qua tiếng Tây Tạng, tuy rằng bản tiếng Tạng vẫn chưa được ấn hành. So this text, the title, they have Langa's teacher and teaching. So the up to the Shenshu, not the Huinang. The Langa, because this is the capacity of the Zenman, the step-by-step learning and tradition. The Shenshu up
Abhadas tenacious the tradition, and also this base is the Langabadi Sutara. So this all the teachings according to the Langabadi Sutara, Sri Lanka. So this the Langabadi, because they have one Sri Lanka, and the capital not far from there is one mountain called Shirpata. And Shirpata, that is present in the Buddhism and halting, but it's all other traditions, the Christianities, Muslims, all go to there. So before I printed this, I also visited there, because the Buddha and Shirpata, he come there and then teach this Langabada Sutara. So therefore, Langa's teacher and their teachings. Cũng ở trong cái bản văn bằng tiếng Hoa mà Ngài tìm thấy được thì có nhắc lại câu chuyện của rất nhiều các vị đạo sư thiền cũng như là các giáo lý của các ngài. Ở trong đó cũng có một số giáo lý của Ngài Chin Duy, tức là Ngài Thần Tú. Ở đây là giảng dạy giáo lý thiền từng bước tuần tự tiệm tu của thiền. Và ngoài ra Ngài nói rằng Kinh Hoa Nghiêm cũng đã được dịch qua tiếng Tây Tạng, và Kinh Hoa Nghiêm trước đây đã được Ngài Shiravatra giảng dạy, và Đức Chetsan Rinpoche cũng đã yêu cầu để bản Kinh Hoa Nghiêm được dịch qua tiếng Tây Tạng, bởi vì Kinh Hoa Nghiêm có thể được sử dụng cho tất cả những người tu tập ở các truyền thống khác nhau nữa. Then the Tibetan later the Chason's mother in teaching that time is mainly the Huineng their teaching. They have many short fragment, also many Zen teaching in Tibetan language and found in the British Library. They particularly care of this called one lady in Susanna. Since she know I'm also working this other text, then she asked, can you help us in the put in the Tibetan? They're going to in internet live, can. So we also help them all type those in put together and send back to there, and they also now you can the international Tong documents they have online all the Tibetan the documents there online you can see. And last year she also this Tibetan Zen teaching translated into English. One book is published in recently published in the United States. Last year they also published it on this. Vào thời điểm của Ngài Trisong Desen là nhà vua tại Tây Tạng, vào lúc đó thì mẫu hậu, tức là bà mẹ của vua, đã yêu cầu các vị thiền sư giảng dạy về giáo lý thiền ở tại Tây Tạng. Và Ngài Chetsan Rinpoche nói rằng trong quá khứ Ngài có một người đệ tử, cô ta tên là Susanna. Cô đã thỉnh cầu Ngài để được chuyển ngữ tất cả những giáo lý thuộc về thiền qua tiếng Tây Tạng. Cô đã đánh máy lại toàn bộ các bản văn thuộc về thiền, chuyển dịch qua Tạng ngữ, và bây giờ đã thu thập được tất cả những tài liệu này có để trên mạng, và chúng ta cũng có thể tìm học những tài liệu này nếu chúng ta muốn. Và năm ngoái thì tất cả những giáo lý này đã được chuyển qua Anh ngữ. Các giáo lý thiền này đã được chuyển qua Anh ngữ và được nhà xuất bản Wisdom Publication tại Hoa Kỳ ấn hành. So that time in the Zen, the Huineng tradition of also one period, they're very widely practiced in the Tibet. And according to Tibet history, they said, and that time some the Samye monastery, the first monastery, and the last Chogang, the Buddha, the king, many history, they have a struggle with the born religions. When the king passed away, and the young king time, then again born is coming.
This is a lot of happen. So then this Trisong Desen's father, he wrote one letter. You never allowed to stop offering in the Samye monasteries and the Lhasa Chogang, so on. He have documents left in the store. When the Trisong Desen, he saw this, his father's order. So that time in his mother also quite widely practiced and the Zen, they said the body and speech, the offering is not, cannot reach your ultimate mind. And then you only you meditate. So they give up the many area, the offering in Lhasa Chogang, Samye Chogang, they are also offering a lot of the missing. And then the king says, oh, this is not right, now I have to stop these things. So they also have a history, they prepared with Zen, and this is the Huineng tradition of Zen, also not to widely practice. Then you step by step, because that time all the Tibetan, they're not the high capacity. Some of them, many also doesn't know the letter, so they also have like this in the history. Như vậy, từ thời nhà vua Trisong Desen trở về sau thì giáo lý thiền đã được lan tỏa rất là sâu rộng ở trong xã hội Tây Tạng. Tuy nhiên có một điều đã xảy ra và làm cho điều đó phải biến thể, và cái điều này nó liên quan đến lịch sử của Tây Tạng. Ngài nói rằng trước khi mà đạo Phật du nhập vào nước Tây Tạng thì đạo Phật và những người tu theo đạo Bon, tức là đạo dựa vào huyền thuật của Tây Tạng, hai bên có những cái sự tranh chấp rất là mãnh liệt. Và sau đó thì đạo Phật bắt đầu du nhập vào Tây Tạng. Nhưng mà trước đó thì có một nhà vua trẻ, ông ta yêu thích đạo Bon và ông ta muốn đạo Bon được tái thiết lập ở tại Tây Tạng. Do vậy, vị Thái Hoàng thượng, tức là vua cha của ngài Trisong Desen, trước khi ông lìa đời, ông có viết một cái lời huấn thị. Ông nói rằng từ nay trở đi không bao giờ được ngừng dứt tất cả những cái sự cúng dường ở tại tu viện Samye cũng như là tại tự viện Chokhang ở bên Tây Tạng, phải luôn luôn biết cúng dường, không được ngừng dứt sự cúng dường này. Vậy cho nên khi nhà vua Trisong Desen nhìn thấy lời huấn thị của vua cha, ông cũng đồng thời ra lệnh cho tất cả mọi người phải tiếp tục công việc cúng dường ở tại tu viện Samye và Chokhang. Trong khi đó thì mẫu hậu, tức là mẹ của ông, lại rất muốn tu tập theo Thiền tông. Bởi vì Thiền tông nói rằng nếu chúng ta cúng dường bằng thân và khẩu thì chẳng thể nào có thể thể nhập được chân tâm, mà điều quan trọng nhất là phải thiền quán, phải tu tập thiền định, thì lúc ấy mới có thể thể nhập được chân tâm. Và bởi vì khi người ta nghe về những giáo lý thiền như vậy thì người dân ở tại Tây Tạng không còn muốn cúng dường nữa, không muốn tiếp tục dâng cúng phẩm vật ở tại các tu viện Samye và Chokhang. Do đó khi nhà vua Trisong Desen nhìn thấy điều này xảy ra và nhớ đến lời huấn thị của vua cha thì ông nghĩ rằng thực sự điều này không tốt, và như vậy thì ông muốn mọi người tu tập theo cái cách tiệm tu, tức là từng bước một, trong khi thiền là những giáo lý để dạy cho những người thượng căn, mà người dân Tây Tạng vào lúc đó thuộc vào trình độ thấp kém, ông nghĩ như thế, cho nên không thể nào bắt họ tu tập theo thiền phái, mà phải dạy cho họ từng bước một để họ có thể tiến tu. Và cũng bởi vì cái lý do đó là một trong những cái lý do đưa đến cái sự suy thoái của truyền thống thiền trong Phật giáo Tây Tạng. Although in that time, the 7th century, just beginning of 8th century, the Trisong Desen king, they officially stopped, this kind of Zen practice, but the widely people, they're practicing, praying this until now, especially Dhamming Sutra. I saw in Ladakh, Himalaya, some older people, they have carry one text with them, and then
inside there also the Dhamming Sudara. They're praying every day, read one. Of course, they doesn't know the meaning. Nobody teaching there also, but they have always reading this. Maybe some of the good knowledge people, of course, they will some knowing these things. But most of them, they're reading, but they don't know the meaning. And then 3 years ago, I was in the U.S. traveling one city by driving. I stopped one of Tibetan refugee, one area. One man, he distributing the small text, Tibetan text. I looked at this Dhamming Sudara. Under the U.S., the refugee also, they printed, reprinted, distribute, and people, they chant reading, Although 1,000 years ago, stopped, but still have the symbols there. So those I look in that time is very widely they separate and the practice in the Zen tradition in earlier Tibet can see. Ngài nói rằng vào thế kỷ thứ 7 khi nhà vua Chusong Tesen nghĩ rằng cần phải đi theo cái con đường tiệm tu thay vì là theo truyền thống thiền, thì những người dân Tây Tạng lúc đó vẫn còn giữ cái truyền thống là ấn tống các bộ kinh Kim Cang để mà phân phát cho mọi người. Ở tại vùng Ladakh ở Hy Mã Lạp Sơn trước đây, họ có cái truyền thống là luôn luôn đem theo bộ kinh Kim Cang bên người. Vào mỗi ngày họ có thể tụng đọc bộ kinh Kim Cang hàng ngày. Có thể là có một số người, phần lớn là họ không hiểu được giáo nghĩa trong kinh Kim Cang, nhưng mà họ vẫn có cái truyền thống trì tụng kinh Kim Cang hàng ngày. Ngài nói rằng một vài năm trước đây khi Ngài đi qua Hoa Kỳ, Ngài đến với lại cộng đồng Tây Tạng tại một thành phố ở Hoa Kỳ, và có một người đàn ông Tây Tạng đã kính dâng lên Ngài một bộ sách nhỏ. Bộ sách đó chính là kinh Kim Cang. Như vậy cho nên ngay ở tại Hoa Kỳ, người dân Tây Tạng vẫn còn giữ được cái truyền thống là tụng kinh Kim Cang. Đây là một cái truyền thống đã có từ hàng ngàn năm trước ở tại Tây Tạng. Và sau khi mà Ngài nghiên cứu thêm thì Ngài thấy rằng thực sự ở tại Tây Tạng, truyền thống tu thiền và truyền thống của kinh Kim Cang cũng đã từng mọc rễ một cách rất là sâu sắc ở tại xứ sở Tây Tạng. So, and you can see the many Tibetan history book. Sometimes they criticize Zen, many things, some of not true things. A lot of controversy they come. I think this is not only the question of high capacity and low capacity, but I think possible also that time also political reasons, maybe country like India, China, Tibet, maybe political reasons also. But there also the earlier some history also they're true. The other criticize that's not true. They explain. They also Nup Sangye Yishi, one of his highly praise the Zen teaching. He's saying this is Buddha Shakyamuni's lineage. This has come from India. First the Buddha and the teacher Gunabhadra and Damo from South India. One of the local king's son come to the ocean. They come to Guangzhou, China, and they come. And this also the lineage count is something 28. The lineage from Buddha to 28 generation, and the Buddha Dhammo, and then they all teacher. They highly they expect and praise some of this also Nupchen Sankye Yishit. He also that time 7th century time. Chắc là các bạn cũng biết đôi khi có những người Tây Tạng chỉ trích truyền thống thiền của Đại Thừa, nhưng mà những lời chỉ trích này thực sự là không đúng đắn. Ở đây có một số người nói rằng thiền là để chỉ cho những người thượng căn, nhưng mà Ngài Chet Rinpoche nghĩ rằng câu hỏi ở đây không có liên quan đến chuyện thượng căn hay là hạ căn, mà bởi vì vào thời điểm đó có thể ở tại Tây Tạng nó có rất là nhiều những cái ảnh hưởng khác nhau liên quan đến chính trị. Đây chính là chính trị xảy ra giữa Ấn Độ, Trung Quốc và Tây Tạng, cho nên mới xảy ra cái chuyện là có nhiều người Tây Tạng chỉ trích truyền thống thiền mà họ nghĩ là đến từ Trung Hoa.
Có một vị đạo sư Tây Tạng tên là Lobsang Sangye Jishi. Ngài là một đạo sư thiền rất là thâm thúy, và Ngài nói rằng truyền thống thiền cũng đến từ Ấn Độ, đến từ Nam Ấn và lan rãi đi những nơi khác, thì cũng là truyền thống của Đức Phật đã giảng dạy từ bao ngàn năm trước. Truyền thống thiền có thể đi đến khắp mọi nơi trên thế giới, xuyên qua biển cả. Đây là một cái truyền thống đã trải qua hơn 28 thời đại vân vân. Ngài Lobsang Sangye Jishi là một vị đạo sư rất là thâm thúy dạy về thiền trong truyền thống Tây Tạng. Và ngoài vị Lobsang Sangye Jishi này thì còn nhiều vị đạo sư khác nữa. So Tibetan traditional Buddhism, especially our Digungagyu also very emphasis and practice of meditation. Our main monastery also the East Meditation Center and West Meditation Center, there's a Thiền until now, and they do 3 years retreat very strictly. Trong Phật giáo Tây Tạng thì truyền thống Truy cung Kaju là truyền thống khẩu truyền truy cung cũng luôn chú trọng đến việc tu tập thiền, và có các trung tâm thiền được xây dựng ở khắp nơi trên thế giới. Ngoài ra chúng tôi cũng có một cái truyền thống tu thiền 3 năm rất là nghiêm ngặt. So the teaching of Mahamudra, they have Indian Mahamudra, that earlier they have India, the 80 Siddhas. Siddhis, they are also king of the men you well know is Saraha, and so on. The 8 of them, they also each one the teaching essence. Also up to now, their transmission we present. Another one is the Marpaloja, is some 9th century, 10th century. He went to India 3 times, Nepal 4 times, and then he also mainly Naropa, received the teaching from Naropa, from the Nalanda, and become Shila University. And he also have the teaching Mahamudra, especially called the Ganges River. With his teacher Telopa, he taught Naropa. After 12 years exam, investigate his students. So after 12 years, his difficult work. So he did whatever the teacher said. So after 12 years, he bring him to the Ganges River, and then he give the one teaching called Ganges Mahamudra, and that is mainly one of the teaching from there. So this also we have now. Nói đến truyền thống tu thiền Đại Thủ Ấn ở trong Phật giáo Tây Tạng thì chúng ta biết rằng ở tại xứ Ấn cổ có 80 vị thành tựu giả chuyên tu thiền, và một trong các ngài đó là ngài Sahara chẳng hạn. Giáo lý của các ngài đã được truyền đạt và khẩu truyền không có gián đoạn suốt từ thời đó cho đến bây giờ. Kế tiếp là ngài Đại Dịch giả Mapa Lotsawa. Vào thế kỷ thứ 10, ngài đã đi qua xứ Ấn 3 lần, sau đó đi qua xứ Nepal vân vân. Và sư phụ của ngài là ngài Naropa, ngài cũng đã tu học từ các vị thiền sư ở Đại học viện Nalanda tại Sarasvati các giáo lý về thiền Đại Thủ Ấn Mahamudra. Ngoài ra còn có một giáo lý về thiền rất đặc thù là giáo lý gọi là thiền Đại Thủ Ấn bên bờ sông Hằng, do ngài Đại đạo sư Tilopa giảng dạy lại cho ngài Naropa. Naropa đã từng là một đệ tử chân truyền của ngài Tilopa trong suốt 12 năm dòng, và trong suốt 12 năm đó ngài Naropa đã theo chân sư phụ của mình, làm theo bất kỳ điều gì mà sư phụ chỉ dạy. Cuối cùng sau 12 năm cực khổ lao nhọc thì ngài Tilopa đã giảng dạy về giáo lý thiền Đại Thủ Ấn Mahamudra bên bờ sông Hằng cho đệ tử Naropa. Đây là giáo lý tinh yếu về thiền Đại Thủ Ấn bên bờ sông Hằng, mà giáo lý này đã được truyền bá một cách liên tục từ đó cho đến nay. So Mahamudra, the Kagyu name is, the mudra is like a seal,
For example, king ordered something and sealed it, and his country, all his country will be, under his order. So similarly, in the Mahamudra, this teaching, all the Buddha's teachings included there. And then Maha is the big, and there is no higher than this teaching. They do not have, so they are called Mahamudra. Khi chúng ta nói Mahamudra tức là một cái tên, một cái danh xưng mà dòng khẩu truyền Cao Chu đã đặt cho thiền. Ở đây Mahamudra có nghĩa là gì? Mudra có nghĩa là một cái dấu ấn. Ví dụ như khi chúng ta nhận chỉ thị từ một vị vua thì cái dấu ấn này là chỉ thị của vị vua mà chúng ta phải hoàn toàn tuân thủ. Maha tức là vĩ đại, không có gì cao hơn là như thế. Cho nên giáo lý thiền này chính là cái dấu ấn và không còn gì cao hơn là như thế. And the Nyingma tradition they call the Dzogchen. This Dzog is the complete, meaning is complete. So all the Buddha's teaching is this inside this complete, this teaching. Chenpo is the same as Maha, is Tibetan, is great. So there is no higher than this teaching. That's the meaning of the Dzogchen. Kế tiếp là theo dòng truyền thừa cổ mật Nyingma thì thay vì dùng từ ngữ Mahamudra tức là đại ấn thì dòng Nyingma sử dụng thuật ngữ Dzogchen. Dzog ở đây có nghĩa là hoàn toàn, trọn vẹn, nghĩa là tất cả giáo lý của Đức Phật đều nằm trọn vẹn trong pháp thiền. Và Chenpo tức là lớn. Lớn ở đây có nghĩa là vĩ đại và không còn gì cao hơn là như thế. Như vậy Dzogchen hay là Mahamudra cũng đồng một nghĩa như nhau. And then Sakya tradition they usually will call the Khonte Yirmi. Khonte Yirmi, the Nirvana and Samsara is inseparable. And that meaning is Kowadhana Nyangen de Nisu Yubamayla, Kowadang Shibla Nyana. When you know the nature of the samsara, and then this inseparable, then inseparable nirvana and the samsara. Và theo truyền thống Sakya của Phật giáo Tây Tạng thì thiền có nghĩa là sự bất khả phân ly giữa luân hồi và niết bàn. Luân hồi và niết bàn bất khả phân. Như vậy cho nên ở đây các ngài dạy rằng nếu chúng ta thấu biết được chân tánh của luân hồi thì đó cũng chính là niết bàn, và thiền ở đây gọi là sự bất khả phân ly giữa luân hồi và niết bàn. Lankapada Sutta, the sixth chapter, they also mention that this kind of teaching they do not have any letters, because the ultimate true things that's beyond of the world. So they mention that. So that is same as the Mahamudra, Dzogchen, everything is we're talking about the ultimate reality, the ultimate true things, only one thing, right? Whether it's Dzogchen, whether it's the Zen or any Mahamudra or reality is one. That is we ordinary things we cannot, ordinary word cannot explain. That cannot, in ordinary thoughts we cannot reach. It's beyond of the words, beyond of the thoughts. So this is in nature you sitting in nature without any creation. Then you find yourself the clear light. From this is all same. Trong phẩm thứ 6 của Kinh Hoa Nghiêm cũng có nói về điều này là sự bất phân ly giữa luân hồi và niết bàn. Ở đây giáo lý về thiền chúng ta phải hiểu rằng chẳng thể nào có ngôn từ nào mà diễn đạt được. Chân lý tối hậu thì siêu vượt ngôn từ, và điều này cũng giống như là những gì mà các đạo sư của Đại Ấn và Đại Viên Mãn muốn mô tả cho chúng ta. Sự mô tả này là một sự mô tả siêu vượt ngôn từ. Như vậy cho nên
chân lý tối hậu hay là thực tại rốt ráo. Cho dù là dùng một cái từ ngữ nào để mô tả đi chăng nữa, cho dù là đại ấn, thiền hay đại viên mãn vân vân, thì cũng đều chỉ về một thứ mà thôi. Điều này không thể sử dụng ngôn từ để mô tả chính xác, và điều này siêu vượt tất cả những tư tưởng phàm phu của chúng ta. Ở đây khi nói về thiền, đại ấn hay đại viên mãn là chúng ta đang nói đến chân tánh rốt ráo. Ở đây là an trú ở trong chân tánh, không với bất kỳ một tâm tạo tác nào. Các ngài cũng dạy rằng các con phải tự thể nghiệm cho chính mình, phải thể nhập tự tánh quang minh, trải nghiệm điều đó, chứ không có ngôn từ nào có thể diễn tả cho thấu được. So I would like to, a few words here introduced as the Mahamudra from the Telopa directly give to the Naropa, to this Indian Siddha. So these words in the Ganges River. From there, I would want some few words I would share with you. Và kế tiếp Đức Chetson Rinpoche nói rằng ngài muốn chia sẻ một số câu kệ đã được ghi lại ở trong giáo lý thuộc về thiền đại ấn mà ngài Tilopa đã giảng dạy cho ngài Naropa bên bờ sông Hằng. So he said, for example, space. This space. Where is the basis or related there? There's nothing. Space is there, free from anything, conditions, right? Kalakanti. So similarly, that our mind also nothing to there have to the base something there rely to something cause and conditions. This also free from all the conditions. So this is the Buddha Shakyamuni one Sutra said. Everybody is saying, I'm seeing the sky, I'm seeing sky, right? But you to investigate, how is this sky? Similarly, Buddha that showing the true the nature also similar to that. That one of the Sutra he said. Một trong các lời kệ của tổ Tilopa giảng cho tổ Naropa, ngài nói rằng bản tâm thì cũng giống như là hư không. Bản tâm siêu vượt tất cả mọi nhân duyên, và tâm của ta cũng y như là hư không, phải là một cái sự hoàn toàn rỗng rang siêu vượt mọi tạo tác. Đức Phật Thích Ca Mâu Ni trong một bản kinh ngài cũng đã giảng dạy như thế. Người ta nói rằng tôi nhìn thấy bầu trời, nhưng mà thực sự một khi chúng ta khảo sát một cách sâu sắc thì thử hỏi bầu trời là như thế nào, và bầu trời thì không có lằn mé, hoàn toàn siêu vượt mọi sự gán đặt, mọi sự tạo tác. Bản tâm của chúng ta thì cũng giống như thế. When we look at the space, right? We'll go to the aeroplane or space shelter, go to your space. Then you look at how is this we space. So we ask where is the center zone of the space? Where is the east, west, and north, is top and down? You cannot say anything, right? It's beyond our thoughts. Then this space is the free from all the conditions. This character. So Buddha said you have to look how is this space, right? So we looked at this character. This cannot by some weapon you can cut, right? Some like hammer you can bend, cannot. Space. Some weapon cannot cut, and the hammer cannot bend, right? The fire cannot burn. So this is all the free from the conditions. So similarly, our mind also this kind of free from there.
Các ngài dạy rằng khi chúng ta nhìn vào hư không và chúng ta muốn tìm xem trung tâm điểm của hư không như thế nào thì ở đâu là trung tâm điểm của hư không. Chúng ta muốn tìm xem ranh giới của hư không nằm ở đâu là Đông Tây Nam Bắc thì làm sao tìm được, chúng ta không thể nào có được câu trả lời. Và như vậy cho nên muốn hiểu về hư không thì đây phải hiểu trên cái phải hiểu rằng đây là một cái điều siêu vượt tất cả mọi sự nghĩ bàn, mọi sự mô tả, mọi sự tạo tác. Và hư không thì không phải chấp vào bất kỳ một nhân duyên nào, không thể chấp vào bất kỳ một đặc tánh gán đặt nào. Nhìn vào hư không thì chúng ta không thể nào nói rằng có một vũ khí bén nhọn mà muốn cắt đứt hư không mà có thể làm được điều đó. Cũng như hư không thì không thể nào nổi lửa để đốt cháy được hư không. Và cũng như thế, bản tâm của chúng ta là như thế, siêu vượt mọi nhân duyên, mọi gán đặt, mọi sự mô tả mà chúng ta có thể dùng ngôn từ bình thường để mô tả. So then he's saying you were looking at the space, you cannot see anything, you know, it's like a cessation, cannot see. Similarly, we are look in our mind, not looking outside, look in our mind itself. Mind to look into you itself, then you cannot, your thoughts will be all kinds of thoughts. You cannot see, right? You cannot say any, like in space, you can, so there our thoughts will stop, and then our thoughts, then we lead to the lighting path. I will say a little bit more, and the space, you know, when you look at, the Buddha said, you have look at the space. Everybody's saying the sky, but how is the sky? You look at it, right? So first you have to look at this character as how is this space. This space they have you have some weapon, they cannot wound it, right? Number one. Number two, you can some knife cut, cannot cut. Something like hammer, you know, push this, hit these things, cannot bend. So this is the spaces cannot unchanging. Thưa, bây giờ nếu mà chúng ta nhìn vào hư không thì chúng ta sẽ thấy nơi hư không có một sự yên tĩnh, ngừng dứt. Ở đây chúng ta nhìn vào tâm của chúng ta, nếu nhìn vào bản tâm sẽ thấy có những cái tư tưởng nó khởi hiện lên, nhưng những tư tưởng này cũng không thể nào làm thay đổi hư không hay là làm thay đổi bản tâm. Nếu bản tâm của chúng ta là hư không thì những vọng niệm khởi lên trong hư không, trong bản tâm đó không thể nào ảnh hưởng được đến bản tâm của chúng ta. Giống như trong bầu trời, chúng ta nói rằng nếu chúng ta có một cái vũ khí bén nhọn thì cũng không thể nào tạo được những cái vết thương cho bầu trời, không thể nào làm cho bầu trời bị thương tổn. Cũng như thế, những tư tưởng khởi lên trong tâm cũng chẳng thể nào có thể làm thương tổn được bản tâm đích thực của chúng ta. Giống như là chúng ta có một chiếc dao nhọn, chiếc dao này cũng không thể cắt xuyên qua bầu trời, và những tư tưởng trong tâm cũng không thể nào cắt xuyên qua bản tâm tối hậu của chúng ta. Cũng giống như bầu trời, nếu chúng ta có một vật gì đó chúng ta quăng ném lên trên bầu trời thì cũng không thể nào làm động đến được bầu trời. Và những tư tưởng khởi hiện lên trong tâm của chúng ta cũng thế, có quăng ném chúng vào trong tâm thì cũng không thể nào làm hư hoại bản tâm, bởi vì bản tâm thì như hư không, không gì có thể làm hư hoại và luôn luôn là bất biến. Similar that we look at our mind, look to your mind, also same that things you cannot, its character is same, you know, free from all the conditions. It is, you cannot see anything, you know, it is, you cannot say anything that is beyond of the world, beyond the ordinary thoughts, but you are clear light. And when you say these things, some many foreigners, oh, then this is meditation, this kind of mind, something like same as dead person, you know, no sense dead person. Some foreigner asking,
this kind of you, something like dead, and nothing thinking. But this not. We have for example, we have a Dhamma pail, right? The best Dhamma pail we eat, test. How is, you ask, what is this test? They cannot say this. They have tests. It's not sweet, it's not sour, it's not bitter. They cannot say this kind of particular test like this. But he still failed. The test is how is he failed. This person he failed. Something like this is not like that person. So through you practice, you know yourself what kind of testing. That's you know. But this you cannot tell by the words. Khi chúng ta nói rằng bản tâm thì giống như là hư không, siêu vượt tất cả mọi sự gắn đặt nhân duyên tạo tác, và ở nơi bản tâm thì điều chúng ta thể nhập khi ấy nó siêu vượt tất cả mọi ngôn từ, siêu vượt tất cả mọi tư tưởng phàm phu. Đây là một cái thể tánh quang minh qua thiền định mà chúng ta có thể an trụ. Nhưng mà Ngài nói rằng khi mà Ngài giải thích những điều này cho một số đệ tử thì có một người đệ tử ngoại quốc có hỏi Ngài rằng nếu mà Ngài nói như vậy thì có phải là như thế này không? Có phải là như thế kia không? Thì Ngài trả lời rằng không thể nói là như thế này hoặc như thế kia. Cũng giống như là khi chúng ta ăn một trái cây, một món ăn nào đó, chúng ta ăn và chúng ta nếm được cái vị của món trái cây đó. Nhưng mà chúng ta có thể nào thấy được cái vị đó không? Có thể nào diễn tả được cái vị đó không qua ngôn từ bình thường là chua hay là ngọt? Có thể là diễn tả ở một cái mức độ tương đối nào đó, nhưng cho đến khi nào bản thân chúng ta có được cái sự trải nghiệm đó thì chúng ta sẽ tức khắc thấu hiểu ngay vào giây khắc đó, chứ không thể nào nói được rằng bản tâm thì như thế này hoặc là thì như thế kia. Chỉ bản thân chúng ta trải nghiệm qua điều đó thì chúng ta mới có thể thấu hiểu mà thôi. So when get into this kind of meditation, then you seeing your nature of your mind, this clear light, you can see this kind of clear light, and your mind, Rigpa, or your nature of your mind, or this clear light, it's a beginningness. Actually, we did not recognize, but its nature is beginningness is mind, is clarity. Something like crystal, right? Crystal is very clear. It always is clear, whether it's dropped into the mud or not. Its nature is clear. So we are in our nature of mind, within nature, is something like clear, like crystal. But drop in the mud, something like we born in samsara. And then we have so many thoughts that made like this dirty, but if not thought, not mud, then it's always clearness. Its beginningness is clear. So we have to meditate on this. Khi chúng ta nói đến thiền tâm để mà thể nhập được bản tánh, thể nhập được chân tâm thì chúng ta phải hiểu rằng chân tâm là sự sáng tỏ chiếu soi vốn sẵn có, luôn luôn là như vậy. Tiếng Tạng gọi là Rigpa. Rigpa ở đây tức là tự tánh quang minh, và từ khởi thủy thì tâm của chúng ta vốn luôn sáng tỏ chiếu soi, giống như là pha lê. Pha lê là luôn luôn sáng chiếu. Cho dù là có những vọng tâm, vọng niệm có khởi lên, cho dù là có bị nhơ bẩn đi chăng nữa thì cái bản tánh của pha lê vẫn là sáng soi. Và tâm của chúng ta thì cũng thế, luôn luôn chiếu tỏa. Nhưng bởi vì chúng ta đã phải bị sanh ra ở trong luân hồi, và những cái tập khí vọng niệm luôn khởi hiện lên trong tâm của ta. Nhưng cho dù chúng có khởi hiện lên hay không khởi hiện lên chăng nữa thì bản tâm của chúng ta vốn là luôn luôn sáng tỏ chiếu soi.
To realize of your nature of mind, then you have to do very stable meditation practice is required. That's when we talk about meditation, and there are two obstacles. One is we are coming first in a lot of thoughts, could not mind settle, and then another problem is little bit settled, then we can fall asleep. So these two have to avoid mainly, and then they have many methods to do. If the Indian Siddha Saraha said one method, and he said when you do a meditation, it's something like a Brahmin, they're making the thread. When you make a spinning, not too tired, not too loose. Something like guitar, also music player, it's too tight and too loose, it cannot come out the sound, right? So similar, that is, you have a very harmony sort of meditation. Particularly how they use, when we lot of thoughts are coming, then your body have to little bit relax inside without losing your position, and you have a inside relax, and then you fall asleep, and then your five organs will be open. If you look at some object, also seeing very clear, hearing also very clear, everything, five organs you open, a little bit alert is necessary. That is his mean to spin on the losing harmony. Nếu mà muốn thể nhập được tự tánh quang minh, thể nhập được bản tâm, thì cái việc mà chúng ta thiền định là vô cùng quan trọng. Chúng ta cần phải có được một cái sự ổn định lâu dài khi chúng ta thiền tập. Nhưng khi chúng ta tập thiền thì lại có những cái chướng ngại khác nhau. Một trong các chướng ngại to lớn nhất là trạo cử và hôn trầm, tức là khi mà chúng ta để cho những cái vọng tưởng nó khởi lên một cách rối loạn, hoặc là khi chúng ta hôn trầm buồn ngủ, thì có nhiều cái phương thức để mà có thể đối trị lại với lại các chướng ngại này. Một vị thiền sư của Ấn Độ là ngài Sahara có nói rằng khi chúng ta thiền thì cũng giống như một người thợ dệt. Lúc mà dệt tơ sợi thì không có quá căng mà cũng không có quá trùng, cũng giống như là người chơi đàn, phải luôn luôn có một cái sự hài hòa. Và khi chúng ta tập thiền thì cũng như thế. Khi các tư tưởng vọng niệm khởi lên quá mạnh mẽ thì chúng ta phải thư giãn, nhưng mà không được đánh mất cái tư thế ngồi của chúng ta. Và khi mà chúng ta buồn ngủ thì chúng ta cần phải có những cái phương pháp đối trị, chẳng hạn như là nhìn vào một cái vật thể nào đó và tập trung vào đó, tập trung vào hơi thở, mở to mắt ra để giữ được một cái sự tỉnh táo, vân vân. Có rất là nhiều những cái phương pháp đối trị khác nhau trong khi chúng ta ngồi thiền. So then the meditation, we are, when you talk about the meditation, the Lord Jitesanggu said, meditation, nothing to do something, you create, do something. Meditation is something you, to get to use. When you come at thoughts, especially you are blocking thoughts, or something, doing something, that is not prepared to do. So you just sit in nature without any disturbing thoughts. To get to use, I think this first day you come abiding meditation, it is very important, I think very effective. Now the Vipassana is very, very effective. First, very important we stabilize our meditation. This is very important in the Vipassana to concentration, your breath, you always mind with breath, what you're doing, concentration. That is important. It's very active. Nói về thiền thì Đức Sơ Tổ Chittin Sung Gung đã từng dạy rằng thiền không phải là
cố gắng dụng công làm một cái chuyện gì đó, mà thiền là huân tập một cái thói quen ở đây là nhận biết được những cái tư tưởng khi nó khởi hiện lên. Thiền không phải là nỗ lực dụng công, gắng công, mà thiền chính là một cái sự làm quen với chính bản tâm của mình. Như vậy cho nên thiền chỉ, tức là thiền an định, là một cái điều vô cùng cần thiết lúc khởi đầu. Khi có được định tâm rồi thì sẽ đi qua thiền minh sát, thiền vipassana, và cả hai loại thiền, thiền chỉ và thiền minh sát đều cực kỳ quan trọng. Lúc đầu để mà muốn có được một cái tâm an định thì chúng ta cần phải tập trung vào hơi thở. Chúng ta theo dõi hơi thở của chúng ta và chú ở trên hơi thở của mình. So I'm also encouraging many our Rinpoches, young Rinpoches, young Khenpos, also train and practice the Anapanasati Sudara to first the concentration, stabilize is also we're doing. They also teach other people, the school students and other public also. This is very easy, simple, very effective. We are doing this also now. Ngài Chetsang Rinpoche nói rằng Ngài thường khuyến khích các vị Rinpoche, các vị hóa thân và các vị trụ trì Khenpo trẻ tuổi rằng quý vị hãy nên tập thiền khởi đầu là dựa trên kinh Anapanasati Sutra, tức là kinh quán niệm hơi thở. Cần phải tập trung ở trên cái hơi thở và dựa vào hơi thở để có thể có được sự an định vào lúc đầu tiên. Và pháp tu này thì thực sự là một pháp tu rất là hữu hiệu, có thể giảng dạy lại cho những người học trò, giảng dạy tại công cộng và giúp cho mọi người có được một cái sự an định. When your mind is set, very calm without the thoughts, then you already appear that you clear light. Some you teaching very high words, teaching this, but you did not get to use the meditation. Then you still, mind is wandering. Actually, you could not reach ultimate. You can reach that. So very important to your mind settle. Get to use to nature sitting. To use to there, then you can very easy to naturally you can appear the nature of your mind. Một khi các vọng niệm lắng dần đi thì chúng ta sẽ thể nhập được bản tâm. Đôi khi trong truyền thống Kim Cang Thừa người ta nói rằng phải tu tập các pháp môn cao, nhưng mà nếu tu tập các pháp môn cao mà không làm quen được với thiền định thì tâm của chúng ta chỉ là tâm phàm phu mà thôi, không thể nào đạt đến được cảnh giới rốt ráo tối hậu. Cho nên thiền là vô cùng quan trọng. Chúng ta phải huân tập để cho tâm của chúng ta luôn luôn được an trú trong bản thể như nhiên, và khi đó thì chúng ta mới có thể tiến xa. Sự an trú trong bản tâm như nhiên là điều cực kỳ quan trọng. So actually the many Buddha they said you have a nature of Buddha mind. They're all sentient beings. They exist there, and that is you have to see it is there, and then you have to recognize that. But this seed also nature of mind. It is not any have something shaped or any things. Also the many earlier Buddha they also said the mind itself, the past, present, future Buddha also did not see, right? Because they did not have any something shapes there. Similarly, the Mahamudra and Dzogchen, all the reality, there is not, this is the free from all the cause, free from all the condition, so they do not have any
such forms that exist. If they have cause and condition, then you can some force, you can see, you can touch, right? But the ultimate true things that's free from all the cause and condition, free from all the boundaries. So this suggests also then the famous form, I think you all know, maybe I won't say, but the Shen Xiu saying the mind is something like the mirror, the things. But then the Huineng said, mind isn't something like a mirror. There isn't to have any base how they can eye clean this dust, right? Similar, all this is the same. So what do we do? That we sit in nature. We sit free from our thoughts, nature. Then you step by step growing your natural mind. No thoughts. Then you are reaching the path, right? So, so this is very important first to meditation. Nothing to do something. Meditation is to get used. I think I want to say this morning must this we do some dedication. Trong quá khứ, chư Phật đã dạy cho chúng ta rằng bản tâm hay là Phật tâm vốn luôn sẵn có trong mỗi một chúng sinh. Khi mà chúng ta nói đến chuyện kiến tánh, nhận biết ra được bản tâm, thì bản tâm đó không có hình thù, không có màu sắc. Tất cả các vị Phật trong quá khứ cũng đã từng dạy rằng cái mà chư Phật trong quá khứ, hiện tại và vị lai không nhìn thấy được, cái mà không nhìn thấy được đó chính là chân tâm. Bởi vì chân tâm thì không có hình thù, không có màu sắc. Và điều này cũng giống hệt như những gì được giảng dạy ở trong Thiền Đại Ấn và Thiền Đại Viên Mãn của Phật giáo Tây Tạng. Bản tâm thì vốn siêu vượt và thoát khỏi mọi điều kiện nhân duyên. Bởi vì tất cả những gì mà được hội tụ do bởi duyên sinh, do điều kiện nhân duyên mà có, thì chúng ta có thể nhìn thấy, chạm được. Nhưng bản tâm thì không có hình thù, không có màu sắc vân vân, là cái mà chúng ta không thể thấy được. Cái không thể thấy được đó chính là chân tâm. Và đây cũng chính là những điều mà Tổ Huệ Năng đã dạy cho chúng ta. Ngài Chết Sampoche nói rằng, tôi nghĩ rằng câu chuyện về Ngài Thần Tú và Ngài Huệ Năng thì chư vị đều đã thấu rõ, nên tôi không muốn dài dòng ở đây. Tuy nhiên, khi Ngài Thần Tú nói rằng tâm chính là gương sáng, thì Ngài Huệ Năng đã dạy rằng tâm không phải là gương sáng. Không có đài gương thì làm gì có cái cần phải lau chùi. Cho nên bản tâm thì cũng thế. Tuy là nói rằng bản tâm siêu vượt mọi vọng tưởng, nhưng các vọng tưởng đó thực sự không ảnh hưởng được đến bản tâm nguyên sơ của chúng ta. Và cái mà chúng ta cần phải làm, cần phải ứng dụng là phải thiền tập để làm sao có thể nhận biết ra được bản tâm, an trú trong bản tâm đó. Và điều này thì vô cùng quan trọng. Ngài nói rằng đến đây tôi xin ngừng buổi pháp thoại ở đây và chúng ta xin cùng nhau tụng hồi hướng.